놓고 네. 오토바이에서 뭐 가지러 갔다가 네. 놓고 차를 타고 왔는데 네. 놓고 왔어요. Cứ 주차장에다가. nhưng mà đã chuẩn bị xong hết rồi, đem xuống tầng hầm rồi, xong cái lên xe taxi cái quên để lại ở bên xe ở tầng hầm. 깜짝 놀라서 응. 큰일 났다. 다시 어. 돌아갈 수도 없고 그래서 어. 우리 옆집에 사는 네. 그 우리 권사님한테 전화해가지고 지금 빨리 가보라고 그랬어요. 네. 그 자리에. Cái xong rồi ôi lớn chuyện rồi, tại vì bị để quên mấy cái guitar ở dưới tầng hầm thế, cái nhưng mà không trở lại được nữa, tại vì nó cũng đã đi qua một khúc rồi, cái là liên hệ với lại một cái chấp sự gần nhà của ông, cái là nhờ chấp sự là cất giùm mấy cái guitar. 근데 10분 한 15분 지났는데 그 후에 전화가 왔는데 네. 다행히 그 자리에 있었대요. 네. Và khi mục sư đi thì cũng khoảng là 10 đến 20 phút rồi, và cảm ơn Chúa là những cái guitar vẫn còn đó. 제가 왜 이 말을 하냐면 정말 베트남은 좋은 나라고 베트남 사람들 너무 좋은 사람들이에요. Và tại sao tôi nói điều này? Tại vì ở nước Việt Nam của chúng ta rất là tốt, và người Việt Nam chúng ta rất là tốt ạ. 와, 감동받았습니다. Rất là cảm động ạ. 자, 오늘 하나님 오늘은 여러분들에게 조금 재밌고 좀 무섭고 좀 충격적인 영상과 장면을 보여주고 설교를 할 거예요. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ có một buổi cùng nhau học lời của Chúa một cách thú vị, một cách sợ hãi và một cách sốc, hơi bị sốc. Chúng ta sẽ học với lời Chúa thông qua những video mà mục sư cũng đã soạn cái lời sub, việc sub là thầy mục sư, chính mục sư sẽ soạn. 자, 오늘 이제 여러분 우리가 무슨 얘기를 목사님 하려고 하냐면 우리 죽음에 대해서 한번 좀 생각을 해볼까요? 죽음에 대해서. Và chúng ta sẽ nói về vấn đề gì? Chúng ta sẽ nói về, chúng ta hãy suy nghĩ về cái chết của chúng ta. 네, 그래서 창세기 오늘 2장 16절 17절에 죽음에 대해서 이제 우리 창세기에 대해서 한번 우리 성경을 한번 읽어봤으면 좋겠어요. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đọc sách Thế Ký trong đoạn 2 từ câu 16 đến câu 17 ạ. 자, 포인트가 되나요? Mở được không Mai? 오케이. 오케이. 네, 됐어요. 네. 자, 우리 한번 두 절이니까 같이 읽습니다. Chúng ta 시작. cùng nhau đọc 2, 3. Nhưng và 여러분 이 선악과를 에덴 동산에 심어서 하나님께서 동산에다가 생명나무와 많은 나무가 있었지만은 중앙에 생명나무와 선악과를 심어놨어요. Quý vị, trong vườn Eden của Chúa thì Chúa trồng rất là nhiều loại cây, và trồng giữa vườn thì Chúa có để 2 cây, đó là cây sự sống và cây biết điều thiện và điều ác ở giữa vườn. 많은 나무가 있지만 제일 중요한 나무가 생명나무하고 선악과예요. Rất là nhiều cây trái, nhưng mà quan trọng nhất đó là cây sự sống và cây biết điều thiện và điều ác. 많은 사람들이 볼 수 있는 가운데 중앙에. Và để cho cái điều quan trọng thường để chính giữa, để mọi người đều nhìn thấy. 여기 호치민 시청 앞 광장에 보면 호치민 동상이 있어요. Nè. Và khi chúng ta đến cái quảng trường Hồ Chí Minh á, chúng ta sẽ thấy tượng ông Chủ tịch Hồ Chí Minh ở đó. 네, 왜냐하면 중요하기 때문에 그분이 세워놓은 거예요. Và bởi vì sao? Bởi vì cái vị đó quan trọng nên để vị đó ngay cái giữa quảng trường. 하나님께서 이 에덴 동산에다가 아담을 살게 해서 거기서 마음껏 너가 놀면서 먹고 과일을 따먹고 먹고 마시라고 했는데 중요한 거는 선악과만은 먹지 말라고 그랬어요. Và khi mà Chúa đặt Adam ở vườn Eden thì Chúa phán cho ông là ông có thể tự do ăn hết tất cả các loại cây trái ở trong vườn, nhưng chỉ cây biết điều thiện điều ác thì không được ăn. 그 먹으면 죽는다고. Và nếu ăn thì sẽ chết. 여러분 같으면 먹을 거야, 안 먹을 거야? Còn nếu trường hợp quý vị ở đây, quý vị có ăn hay không ạ? 안 먹어요? Không ăn, anh một rồi. 자, 먹니 한번 두고 봅시다. 먹는자면 자, 이렇게 생겼을 것 같아요. Đây là cái hình mà ông đưa lên ạ. 야, 자, 생명나무와 Cây bên 선악을 đây là 아는 cây sự 나무. sống, còn cây kia là cây biết điều thiện và điều ác.
자, 그래서 그런데 중요한 거는 이 사탄으로 가장한 이 뱀이 나타나서 누구에게 지금 말하는 거예요? 하와에게. Và cái điều quan trọng là gì? Là Satan xuất hiện dưới hình ảnh là con rắn và nó đến tìm ai? Tìm Eva. 하와 무슨 말이에요? Nó nói gì ạ? 아까 하나님이 뭐라고 했냐면 모든 나무의 열매를 먹되 선악과만 먹지 말아라 이렇게 Lúc 말했거든요. nãy thì lời Chúa nói thế nào ạ? Lời Chúa là ngươi được tự do ăn các loại hoa quả trong vườn, trừ cây biết điều thiện và ác là không được ăn. 오늘 사탄 마귀는 뭐라고 그래요? Nhưng mà ma quỷ Satan thì nói gì ạ? 밑에 보니까 모든 나무의 열매를 먹지 말라고 하셨다며? Nhưng khi chúng ta nhìn cái chỗ mà gạch dưới á, thì là Đức Chúa Trời há có phán dặn các ngươi không được phép ăn trái các cây trong vườn sao? 지금 반대로 말하고 있어요. Bây giờ Satan nói ngược lại với lời của Chúa. 누가 사탄이? Satan nó nói gì đó. 누구 말이 맞아요? 사탄 말이 맞아요? 하나님 말이 맞아요? Thì là lời của ai đúng, mà lời của Satan đúng hay là lời của Chúa đúng ạ? 하나님 말씀. 그렇죠. đúng ạ. 여러분 똑똑하시다. Mọi người rất là thông minh ạ. 아담에게. 그러니까 여러분 남자들 죄 없어요 원래 여자 아담에게 죄가 있어요. Vốn dĩ thì là 10 năm không có tội, tại người nữ 10 năm có tội. 남자들 너무 미워하면 안 돼요. Vì vậy thì là không được ghét người nam ạ. 이 하와가 이게 맛있게 생겼나 봐요 이게. 자, 그러니까 하와는 아담에게 들었어요. Và Eva thì được nghe từ Adam nói, 하나님에게 직접 듣지 않고 không có 아담에게 nghe trực tiếp từ Đức Chúa Trời. 아니야. Không. 동산에 있는 나무 열매는 먹어도 돼. 다. Chúng ta được ăn các cây trong vườn. 하지만 동산 한가운데는 선악과 먹지 말라고 분명히 하와도 얘기했어요. Xong về phần trái cây của mọc giữa vườn, Đức Chúa Trời có phán rằng là hai ngươi chẳng nên ăn đến và cũng chẳng nên đá động đến. 그런데 하와는 뭐라고 그래요? 만지지도 말라고. Và Eva nói gì ạ? Eva nói là không được đá động đến. 하나님 그런 말 안 했어요. 먹지 말라고 그랬지. Nhưng mà Chúa thì không nói cái lời đó, Chúa chỉ nói là không được ăn thôi. 네. 우리가 이야기를 직접 들으면은 정확하게 말하는데 네. 이야기를 그 사람에게 또 전해서 들면은 이야기가 잘못돼요. Khi mà chúng ta nghe một lời trực tiếp từ ai đó thì chúng ta nghe được một cái thông điệp chính xác. Nhưng khi mà chúng ta nghe rồi chúng ta nói người khác thì cái lời đó nó dần nó không còn đúng nữa. 예를 들자면 ví dụ như 우리 어르신이 몸이 좀 아팠어요. ví dụ như là cô đây là cơ thể không được khỏe lắm. 그래서 누가 지금 이야기를 하는데 몸이 좀 아파서 지금 누워 계세요. 그렇게 말했어요. Cái xong rồi cô nói với lại một người khác, ôi tôi hôm nay tôi mệt và tôi muốn nằm. 근데 그 사람이 또 다른 데 가서 말하는데 이 할머니가 몸이 아파 이렇게 말했어요. Cái xong cái người đó lại lên nói khác, cái cô đó hôm nay mệt gần chết tới nơi rồi. 또 그 사람이 다음 사람에서 말하는데 그 할머니 죽었어요. 이렇게 말했어요. Xong một cái người đó nghe là xong rồi cái nói người khác là cái cô đó chết rồi. 자, 이게 지금 아담은 그걸 듣고 먹지 말라 그랬는데 하와는 만지지도 말라고 그랬다고 이렇게 말해요. Và khi mà Adam lời của Chúa truyền cho Adam nói với lại Eva là không được ăn, nhưng mà đến Eva thì Eva nói là không được ăn và cũng không được đá động đến nữa. 아마 하와는 만지고 싶었나 봐요. Có lẽ là bà Eva này bà muốn đụng đến cái trái đó dữ lắm. 자, 그런데 뱀이 절대 죽지 않는데요. Và con rắn nói là hai người chẳng chết đâu. 그럴까요 이게? 자, 이유가 있어요. Có lý do. 오늘 중요한 말이에요 이게. Đây là quan trọng ạ. 너희가 그걸 먹으면 하나님처럼 되는. Vì một mai mà các ngươi ăn trái cây đó thì mắt ngươi sẽ mở ra sẽ như Đức Chúa Trời. 이 말이 틀려요, 맞아요? Thì lời này là đúng hay là sai ạ? Thưa lời. 왜요? Tại sao? 우리 그 인간의 하나님처럼 안 될 수가 됩니다. 없죠. Không thể là giống, đúng không ạ? 네, 될 수는 없는데 지금 마귀는 우리가 이걸 먹으면 하나님처럼 된대요. Chúng ta là con người, chúng ta không thể giống như Đức Chúa Trời, nhưng mà ma quỷ nói là nếu mà ăn trái cây bất thiện ác thì giống như Đức Chúa Trời. 여기 하나님처럼 되고 싶은 사람. Ai mà muốn giống Đức Chúa Trời giơ tay lên.
아니 하나님처럼 되어야 능력이 생기잖아요. 예? Chúng ta phải giống như Đức Chúa Trời, chúng ta mới có năng lực chứ. 병도 고치고 돈도 많고 Chúng ta chữa lành cho người khác, chúng ta có nhiều 이 tiền, 우주를 창조하고 rồi chúng ta sáng tạo nên thế 자, giới này. 하나님처럼 되고 싶죠? Mình muốn giống như Đức Chúa Trời đúng không ạ? 어? 하나님처럼 되고 싶어요. Muốn giống như Đức Chúa Trời. 아마 아담과 하와도 그랬을 거예요. Và cũng có lẽ như là Adam và Eva cũng muốn giống như vậy. 자, 사탄이 하나님을 찬양했던 그 사탄이 루시퍼가 하나님처럼 되고 싶어서 하늘 보좌에 쫓겨났어요. Và Satan khi mà ông chính là Lucifer và ông là người hát ngợi khen Chúa, và bởi vì cái sự kiêu ngạo ông muốn giống như Đức Chúa Trời và Chúa đã đuổi ông đi. 그랬더니 하와의 생각이 달라졌어요. Nhưng mà Eva suy nghĩ thì lại khác. 먹고 싶고 ăn 그거를 자기도 모르니까 남편에게 줬어요. bà đã ăn xong rồi bà còn đưa cho chồng mình ăn nữa. 남편은 아담은 먹어야 돼, 안 먹어야 돼 이게 지금. Vậy thì mọi người nghĩ đi, Adam có ăn hay không ăn à? 먹었어요. 왜요? Tại sao? 왜 먹었어요? 왜? Tại sao ăn à? 그 Eva 믿습니다. 그래서 이 남자들은 여자 말을 잘 들어요 또. Bởi vì những người nam thường hay nghe lời những người nữ. 또 예쁜 여자 말을 또 더 잘 들어 Đặc 또. biệt là nghe lời những người nữ đẹp. 아마 하와가 예뻤는지도 모르겠어요. 에? Có lẽ là bà Eva bà đẹp dữ lắm luôn. 여러분 남자들 예쁜 여자 말 잘 들어요? Và những người nam thường thường hay nghe lời gái đẹp đúng không ạ? 이것 좀 도와주세요 여자가 Anh 그러면 à, ôi giúp tôi một chút xíu đi. 자기 부인이 옆에 있는데 예 제가 도와드릴게요. Cái bà vợ đứng kế bên mà vẫn giúp người ta. 그럼 여자는 이리와! Xong rồi vợ la lại. 아 정말 이거 이렇게 둘이 사이좋게 나눠 먹었어요 또. Và hai người này đã ăn trái cây biết điều thiện điều ác. 이래서 죄를 지게 돼서 죽게 된 겁니다. Và đây là khi con người chúng ta phạm tội và cái kết quả của nó là sự chết. 선악과를 먹고 하나님하고 사이가 멀어지고 사탄하고 가까워진 거예요 이게 지금. Và việc mà con người chúng ta ăn trái cây biết điều thiện điều ác là cái mối quan hệ của chúng ta với Đức Trời ngày càng xa dần và chúng ta ngày càng gần với ma quỷ của Satan. 자 중요한 게 있습니다. Và cái điều quan trọng, có một điều quan trọng. 이 선악과를 먹었다는 거는 그 과일에 무슨 그 능력이 있어서가 아니에요 지금. Cái việc mà chúng ta ăn trái cây biết điều thiện điều ác không phải là cái trái cây đó nó ban chúng ta năng lực, không phải như vậy. 선악과를 먹으면 하나님처럼 되는 거예요. Nhưng mà việc mà chúng ta ăn trái cây biết điều thiện điều ác thì giống như là khi chúng ta ăn cái đó chúng ta giống như Đức Chúa Trời, sẽ được giống như Đức Chúa Trời. 이제 아담은 하나님 없이도 살 수 있어요. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là Adam, tôi không cần có Chúa tôi vẫn sống được. 왜? 아담이 하나님이 되어 버렸어요. Bởi vì sao? Bởi vì Adam muốn trở nên giống như Chúa. 그리고 자기가 잘못한 거, 잘한 거를 자기가 스스로 정해요. Và chính bản thân người đó họ quyết định được cái gì đúng gì sai, họ tự quyết định. 하나님처럼 돼. Giống như Đức Chúa Trời. 자, 오늘도 선악과 많이 먹은 사람 있어요. Và ngày hôm nay chúng ta có rất nhiều người mà ăn rất là nhiều trái cây biết điều thiện điều ác. 우리 이 중에 있나요, 여기? Có thể là những người ở đây 선악과 많이 먹은 사람. là những người mà ăn nhiều trái cây biết điều thiện điều ác. 내가 하나님 돼서 Mà mình giống như Đức Chúa Trời. 나 왜 그렇게? Tại sao làm như vậy chứ? 자식한테 혼내고 이렇게 Rồi mình chỉ trích, mình phán đoán người khác. 정죄하고 비판하고, 응? Mình chỉ trích, mình định tội, mình phán xét người khác. 이게 뭐예요, 이게? Đó là gì ạ? 하나님처럼 되는 거예요. Đó là gì? Mình đang đứng cái vị trí giống như Đức Chúa Trời. 더 심하면 Và còn nặng hơn nữa, 하나님을 저주하고. rồi mình rủa xả Đức Chúa Trời. 우리 여기는 없어요. 여기는. Chắc lẽ ở đây không có à. 세상 사람들, 안 Nhưng 믿는 mà 사람들. những người ở ngoài thế gian kia. 그래서 가장 중요한 것이 하나님한테 쫓겨난 사건입니다. 이게 지금. Và có một sự việc quan trọng là Đức Chúa Trời đuổi họ đi ra khỏi. 자, 우리 예수님은 어때요? 예수님. Và Chúa Giêsu của chúng ta như thế nào ạ? 자, 빌립보서 2장 6절에 보니까 Chúng ta nhìn vào Philip đoạn 2 câu 6. 자, 예수님이 하나님이에요. Chúa Giêsu là Đức Chúa Trời. 근데 하나님만 똑같은 자리에 있는 그 예수님은 Và Chúa Giêsu chính là Đức Chúa Trời, đồng vị với Đức Chúa Trời. 하나님 자리를 버리고 Và Ngài đã bỏ vị trí của Đức Chúa Trời. 종의 모습으로 왔어요. 종의 Và 모습. Ngài đã tự bỏ mình đi lấy hình tôi tớ mà trở nên giống như là người. 가난한 집에서 태어나고 Và Ngài được sinh ra trong một cái gia đình nghèo nàn. 가난하게 살고 Rồi sống một cách nghèo nàn. 거기다가
십자가에서 죽었죠. Rồi sau đó Ngài lớn lên và Ngài phải chịu chết trên thập tự giá. 십자가에서. 여러분, 아담은 하나님처럼 되려고 그랬어요. Quý vị, Adam thì muốn trở nên giống như Đức Chúa Trời. 사탄의 목적은 하나님처럼 되는 거예요. Và mục đích của Satan là muốn trở nên giống như Đức Chúa Trời. 그러나 우리 예수님은 딱 그 종의 모습으로 와서 저와 여러분들을 살리려고 그 십자가를 지신 거예요. 십자가. Nhưng mà Chúa Giêsu chúng ta là gì? Là Ngài hạ mình xuống và thậm chí là chết trên cây thập tự vì tội lỗi của chúng ta và Ngài đã chết trên thập tự giá. 자, 아담과 하와는 선악과를 먹고 나서 결과적으로 어떻게 됐어요? Và sau khi Adam và Eva ăn xong trái cây biết điều thiện và ác thì kết quả như thế nào ạ? 부끄러워서 Mắc cỡ, 뭐요? 뭐 이렇게 치마를 둘렀어요. lấy lá vả che thân, 무화과 나와. 치마. làm cái váy. 여러분, 한번 생각해 보세요. Mọi người hãy thử suy nghĩ đi ạ. 아담과 하와는 이렇게 빨가벗고 살았잖아요. 옷을 안 입고. Trước đó thì Adam và Eva là không có mặc quần áo vẫn có thể sống được. 부부끼리는 부끄러움이 있어요, 없어요? Và cái mối quan hệ giữa chồng với vợ có mắc cỡ không ạ? 없죠. Không có đúng không ạ? 서로 벗고 살잖아요. Thì mình 집에서. có ở nhà có thể mình không mặc đồ mình có thể sống được với nhau đúng không ạ? Vợ chồng đang nói vợ chồng thôi. Không, ông đang này cặp vợ chồng thôi ạ. 뭘 애들 있으면 안 되지만 부부끼리는 Tức là có con thì không được nhưng mà nếu mà hai vợ chồng thôi thì được đúng không ạ? 그렇죠. Đúng không ạ? 자, 근데 부끄러워할 이유가 있어요, 없어요? Nhưng mà tại sao mà có lý do mà họ lại mắc cỡ như thế này? 이게 무슨 의미예요? Đây có nghĩa là gì ạ? 서로의 잘못된 걸 판단하고 지적하고 이렇게 하는 거예요. Đó là gì? Đó là chúng ta thấy được những cái sai, những cái tội lỗi, những cái điểm yếu của người đối phương 우리 và của bản thân mình. 여러분 집에도 남편이 있는 분, 아내가 있는 분 생각해 보세요. 우리 남편이 선악과를 많이 먹었나? 아내가 선악과를 많이 먹었나? Bây giờ mình sẽ suy nghĩ về người chồng, người vợ của mình. Chồng của mình có ăn nhiều trái cây biết điều thiện và ác chưa? Hay là mình có ăn nhiều trái cây biết điều thiện ác hay chưa? 선악과 많이 먹으면 막 못 살게. 막 정죄하고 Cái người mà 못 살게. ăn nhiều trái cây biết điều thiện ác là cái người đó hay chỉ trích người khác, hay hay định tội người khác, hay phán đoán người khác, phán xét người khác. 자, 근데 이 무화과 나무 잎이에요. Và mọi người khi mà họ lấy cái lá vả để họ che thân, 햇볕에 찌고 비가 맞으면 어떻게 될까요? 이게 rồi khi mà trời nắng lên, khi mà gió thổi thì cái lá nó như thế nào ạ? 말려서 또 올라가. Nó khô, nó bay. 안 돼, 그걸로는. Nếu vậy thì không được đúng mà nếu mà bằng lá vả đó. 그래서 하나님이 Vì vậy, 가죽 옷으로 입혀 주셨다. 가죽 옷. vì vậy Chúa đã lấy da thú mà kết thành áo cho họ. 이 의미가 뭐예요? Và đây ý nghĩa là gì ạ? 가죽은 뭐예요? 양. Cái da thú này là gì ạ? 짐승을 죽여서 Là phải giết chết một con chiên. 이렇게 가죽 옷으로 네. 죽여야 되는 거예요, 이게. Giết chết một con thú, một con vật. 이게 무슨 의미예요, 이게 지금 뜻이? Đây có nghĩa là gì ạ? 그 죄를 덮으려면 Để 부끄러움을 mà 덮으려면 che lấp cái tội lỗi đó 가지고 오신 양을 잡아서 thì phải lấy da thú, Phải tức là phải lấy một cái con chiên, da của một con chiên. 저 양이 누구예요? Và con chiên đó là ai ạ? 예수님이에요, 예수님. Đó là nói về hình bóng của Chúa Giêsu. 예수님 이렇게 십자가에서 Việc hình ảnh của Chúa Giêsu trên thập tự giá 그러면 죄가 없어지고 và 허물이 없어지는. chúng ta không còn tội lỗi nữa. 자, 예수님 여러분 십자가에 못 박히는 장면 보셨나요? 다시. 십자가에 못 박 죽는 장면 보셨는가요? 많이? Mọi người có thấy được là cái hình ảnh của Chúa Giêsu bị đóng đinh trên thập tự giá không ạ? 보셨어요? Mình đã thấy rồi đúng không ạ?
아버지, 저들을 용서하소서. 자기들이 하는 일을 알지 못하옵니다. 이 사람이 남을 구원했으니 자기도 구원하나 보자. 그래! 네가 메시아라면은 나를 구원해봐라! 십자가에서 내려와봐라! 이정을 한번 행해보시지! 예수님이 두 강도 사이에서 십자가에 못 박히시니 이로써 성경에 예언된 것이 이루어졌습니다. 이건 보통 옷이 아닌데. 거기 하자고. 찢지 마. 이렇게 하자고. 제비를 뽑지. 자, 나도 이거 걸었어. 나 이쪽이다. 이쪽이다. 자네 자네 입이 찌면 어떻게 할 거야? 십자가 위에는 유대인의 왕이라는 패가 꽂혔습니다. 네가 유대인의 왕이거든. 너를 구원해라. મસીહ નથી તો અમને ને પોતાને બચાવ. તું ઈશ્વરથી નથી ડરતો? એઓને એ જ સજા થઈ જે આપણને, પણ એઓનો તો કાંઈ જ વાંક નથી.
યાદ કરજો ઈસુ જ્યારે તમારા રાજ્યમાં આવો. હું વચન દઉં છું કે આજે તમે સ્વર્ગમાં હશો મારી સાથે. 낮 12시쯤 되자 어둠이 온 땅을 덮어 오후 3시까지 계속됐습니다. 태양마저 빛을 잃었습니다. 그때 성전 휘장 한가운데가 찢어지며 두 폭으로 갈라졌습니다. 아버지요, 내 영혼을 아버지 손에 맡깁니다. 백부장이 그 된 일을 보고 하나님께 영광을 돌려 말하되 이 사람은 정령 의인이었도다. 예, 이렇게 해서 죽으신 거예요. Và Chúa Giêsu đã chết như thế ạ. 저와 여러분들을 위해서. Vì tôi và quý vị. 왜냐하면 Bởi vì 예수님이 죽지 않았더라면 우리는 영원히 지옥불에서 형벌받을 수밖에 없어요. bởi vì nếu mà Chúa Giêsu không chết thì là đời đời chúng ta phải ở chịu trong 이게 가장 địa ngục. 중요해요. Và điều này là quan trọng nhất ạ. 자, 이것을 여러분들이 믿고 아까 우편 강도는 예수님을 당신의 나라가 있을 때 나와 함께 있게 해달라고 너가 나와 함께 낙원에 있으리 이렇게 말했어요. Và lúc nãy thì Chúa Giêsu nói với cái tên trộm kế bên đó là hôm nay ngươi sẽ cùng với ta ở nơi Paradis. 이렇게 흉악한 강도라도 죄를 지은 사람이라도 고백만 하면 구원받을 수 있어요. Và đây là gì? Đây là do dù cái người đó họ sống một đời sống họ là trộm cướp đi nữa, nhưng mà giây phút cuối cùng họ tin nhận Chúa thì họ vẫn được cứu. 자, 아주 쉽습니다. 자, 그래서 아담과 하와는 에덴 동산에서 쫓겨나요. Rồi, vì Adam và Eva phạm tội, vì vậy là bị Chúa đuổi ra khỏi vườn Eden. 왜? 하나님이 생명나무까지 먹고 영원히 살 것 같아서 쫓아버렸어요. Bởi vì sao? Bởi vì Chúa e rằng họ sẽ ăn luôn trái cây của sự sống và họ sẽ sống đời đời, vì vậy là Chúa đuổi họ ra. 그러면서 아담은 흙으로 만들었기 때문에 다시 흙으로 돌아간다. Và bởi vì Adam là được tạo nên bởi bụi đất thì sẽ trở về với bụi đất. 이 다음에 여러분은 어디로 갈 것 같아요? Và sau này chúng ta sẽ 나이 많아서 죽으면 어디로 갈 것 같아요? sau này chúng ta lớn tuổi, chúng ta chết, chúng ta sẽ đi về đâu ạ? 장례식장. Chúng ta sẽ ở trong một cái đám tang, ở trong cái đám tang đó. 그리고 에덴 동산에서 쫓아내고 에덴 동산을 지키고 있었던 아담은 쫓아나가고 천사들이 지키고 있었어요, 거기는. Và sau khi mà Chúa đuổi Adam Eva ra khỏi vườn Eden và Chúa đặt thiên sứ của Ngài là người canh giữ vườn. 에덴은 오늘날 보면 낙원이나 마찬가지예요. Và cái vườn Eden ngày hôm nay chúng ta nói đó là vườn địa đàng. 거기는 죽음도 없고 슬픔도 없고. Ở đó không có sự chết, không có nỗi buồn. 자, 쫓겨나갔습니다. Đây là hình ảnh mà con người bị đuổi đi. 원래는 아담이 에덴 동산을 지켰던 건데 vốn vĩ là Adam là người giữ vườn Eden. 죄를 짓고 쫓겨났어요. Nhưng mà bởi vì ông phạm tội là ông bị đuổi ra khỏi vườn Eden. 베트남으로 왔나요? 쫓겨나서 어디로 갔을까요? Và bị đuổi sẽ đi về đâu ạ? 자, 여러분, 그 하나님의 나라는요, 천국은 생명수가 흐르고 생명수는
하나님의 보좌와 어린 양 예수 그리스도부터 나오는 생명수예요. Và quý vị ở thiên đàng có dòng sông sự sống và dòng sông sự sống đó là 요한계시록 22장 1절에 là sông nước sự sống đó là nó có chiên con của Chúa là Chúa Giêsu ở bên hữu của Đức Chúa Trời. 거기서는 영원히 살 수 있어요. 영원히. Và ở đó chúng ta được sống đời đời. 여기서는 죽게 돼 있어요. 다. 이곳에서. Chúng ta ở đây chúng ta sẽ chết, ai cũng sẽ chết. 그럼 어디로 가야 될 것 같아요? Và chúng ta sẽ đi về đâu ạ? 천국에 가야죠. 천국. Chúng ta sẽ về thiên đàng. 천국에 가고 싶은 사람. Ai muốn lên thiên đàng ạ? 아멘. 예. Amen. 지옥에는 가지 맙시다. 옆 사람에게. À, 지옥에 가지 맙시다. mình sẽ nói với người bên cạnh là chúng ta sẽ không xuống địa ngục. 여러분 천국 안 가보셨죠? Mọi người chưa từng đi thiên đàng đúng không ạ? 빨리 가고 싶은 사람? Có ai muốn đi nhanh nhanh không ạ? 빨리 가고 싶은 사람? Có ai muốn đi nhanh nhanh không ạ? 왜? Ủa? 여러분 보고 오면은 빨리 가고 싶을 거예요 아마. 이렇게. Mình muốn đi nhanh đúng không ạ? 자 천국 가면 어떻게? Khi 누가 맞아줘요? chúng ta lên thiên đàng chúng ta sẽ gặp 예수님이? ai ạ? Thì Chúa Giêsu gặp chúng ta rồi ôm 네. chúng ta. 예수님한테 뭐라고 말할 것 같아요? Rồi Chúa gặp chúng ta Chúa sẽ nói về gì chúng ta đây? 지금부터 생각해내세요. Bây giờ mình suy nghĩ thử đi ạ. 여러분 예수님 안고 오늘 예수님께서 이렇게 우리와 함께 계신다는 거요. Và Chúa ở cùng với chúng ta. 아까 아담의 후손은 쫓겨나서 하나님과 함께 있지 않아요. Giống hồi lúc nãy là Chúa đuổi Adam ra khỏi vườn và cái Adam và hậu tự của Adam không được quay trở lại với mối liên hệ với Chúa. 예수를 믿게 되면 영원히 이제 하나님과 함께 있는 거야. Nhưng mà khi chúng ta được tin Chúa Giêsu rồi, chúng ta sẽ được ở với Chúa đời đời. 아멘. 참, 야, 이렇게. 그래서 여러분 그동안 고생 많이 했어요 여기서. Và quý vị khi mà quý vị sống trên đất có rất là nhiều sự vất vả, mệt 눈물 mỏi 많이 흘렸어요. và khóc rất là nhiều. 그 눈물을 예수님이 어떻게 해요? Và nước mắt của quý vị thì Chúa làm thế nào ạ? Ngài lau nước mắt. 이렇게 닦아주신. Chúa lau nước mắt cho chúng ta. 누가? 예수님께서. Ai làm người điều đó? Chúa Giêsu. 자, 그런데 오늘 여러분 정말 이제 중요한 대목이 있는데, 그 예수님한테 가서 무엇라고 말할 것인가? Và khi 예수님에 가서 무엇라고 우리가 말을 하고 싶어하는? khi mà chúng ta đối diện với Chúa Giêsu thì chúng ta muốn nhận được lời nói gì? 우리가 천국에 가면 상급이 있어요, 상급이. Khi chúng ta lên thiên đàng chúng ta có phần thưởng. 그리스도의 사람, 다시 말하면 하나님의 사람에게 냉수 한 그릇이라도 대접한 사람은 결탄코 그 상을 잃지 않는다고 말했어요. Có nghĩa là gì? Có Của sao nghĩa mà? là những người thuộc về Chúa, những người tin Chúa thì sau này sẽ được nhận phần thưởng của Chúa. 여러분 전도하는 사람, 복음 전하는 사람, 목사님, 전사님에게 물 한 컵씩 대접해 주세요. Và quý vị ở đây khi mấy quý vị làm công tác truyền giáo, mấy vị là người giao truyền phúc âm, quý vị là truyền đạo, là mục sư thì sẽ có phần thưởng của quý vị ở trên 여러분이 trời. 이 물을 한 병을 대접해 줬어요. Và quý vị cho một người nào đó một chai nước 그러면 그 상을 반드시 보상을 받는데요, 하나님. 하늘날. và Chúa sẽ trả cái phần thưởng, cái công khó quý vị dành cho người khác. 아멘. 예. Amen. 예. 자 이렇게 물 한 대접이라도 주는 사람. Đây khi mà chúng ta cho ai đó một chén nước, một ly nước. 여기는 배너고 밑에 예수님이 이렇게 직접 주는 거예요. Đó là cái Đúng hình rồi. ảnh trong phim á, là phân đoạn mà Chúa Giêsu cho một người uống nước. 여러분 영화 봤을 거예요. 자 사람은 누구나 한 번 죽어요. Và theo như đã định cho loài người phải chết 한 một lần. 번은 죽어요. 그런데 죽은 다음에는 뭐가 있어요? Và sau cái chết đó là gì ạ? 심판이 있어요. Là sự phán xét. 여러분들은 심판이 있을까요, 없을까요? Thì quý vị nghĩ là mình có sự phán xét hay không có sự phán xét ạ? 있어요. 있어요? 네. 오. 무슨 심판? Là mình bị phán xét gì ạ? 자 죽어요 이렇게. 그 행위 따라서 심판. 아 역시. 네. 천국은 우리는 가지만은 이거는 지옥 가는 심판이 아니고
cái việc mà chúng ta là người theo Chúa, chúng ta được lên thiên đàng, chúng ta sự phán xét thì không phải là sự phán xét của địa ngục, 상급의 심판이에요. nhưng mà sự phán xét theo cái phần thưởng. 누구나 한 번씩 죽습니다. Ai cũng sẽ chết như vậy. 여러분 죽을 때 어떻게 될까요, 여러분? Quý vị khi quý vị chết sẽ như thế nào? 한번 보고 싶지 않나요? 사람이 영혼이 떠나가는 장면을 찍어놨어요. Đây là cái hình ảnh và hiện tượng phân xác linh hồn tách rời nhau trước một người chết. 어떤 사람은 병으로 죽을 것이고 Có người thì họ chết bị bệnh tật, 또 어떤 사람은 교통사고로도 죽을 수 있어요. có người thì chết bị tai nạn giao thông, 어떤 사람은 잠자다가 죽을 수도 있어요. có người thì đang ngủ cũng chết. 보니까 곧 죽습니다, 우리. Chúng ta thì ăn cũng sẽ chết. 그때 죽을 때 보면 Khi mà 내 chúng ta 영이 chết 쑥 빠져나옵니다. thì là cái phần linh hồn chúng ta nó sẽ được bay lên, 그리고 내가 죽은 시체를 보고 và cái linh hồn của chúng ta sẽ nhìn thấy cái thân thể của chúng ta đã chết. 그리고 깊은 터널을 지나가요. 어둠의 터널. Và chúng ta sẽ đi qua một cái đường hầm rất là tối. 자, 죽는 장면 볼까요? Mọi người sẽ xem cái 자, 실제로 죽는 장면. cái việc mà 이렇게 사람은 이렇게 죽게 돼 있어요. và con người chúng ta sẽ chết như vậy. 안 믿는 사람은 지옥으로 가고 Cái người mà không tin Chúa sẽ xuống địa ngục, 예수 믿는 저 여러분들은 천사가 될로 오는 거예요. và những người tin Chúa cũng như quý vị đây sẽ được thiên sứ của Chúa cất lên, 그리고 지난 날 우리가 살았던 생각이 나는 거예요. và chúng ta sẽ nhớ lại hết những gì mà cuộc đời chúng ta đã trải qua, 그리고 주님의 심판대 앞에 서는 거예요. và sau đó chúng ta phải đứng trước cái tòa án của Chúa. 자기가 이 세상에서 행동했던 그 모든 행동들을 다 하나님 앞에 말하게 돼 있어요. Và chúng ta sẽ nói với Chúa tất cả những cái hành động, những cái gì mà chúng ta đã sống ở đất này. 누구나 다 저기를 가야 돼요. Ai cũng sẽ đến cái vị trí này. 그러면서 막 우리에게 고백을 무릎을 꿇고 하나님 앞에 우리가 잘못했던 거, 잘했던 거 이런 거를 다 고백해요. Và chúng ta sẽ quỳ gối trước Chúa và chúng ta sẽ bày tỏ những cái gì 성경에 나왔어요. sai trái cuộc đời chúng ta sẽ nói ra với Chúa. 말하고 싶지 않아도 말해야 돼요. Cho dù chúng ta không muốn nói nhưng chúng ta phải nói. 말하고 싶지 않아도. Cho dù không muốn nói. 낱낱이 고백해야 하나님 앞에. 다 và, 얘기해야 돼요. chúng ta sẽ khai trình việc mình với Đức Chúa Trời và ai cũng sẽ phải làm vậy. 그래서 우리가 이 땅에 살면서 죄 짓지 말고 잘 살아야 돼요. Và quý vị khi mà những người sống trên đất này họ phạm tội họ vẫn sống tốt. 불안해요. 주님 앞에 무슨 말 Nhưng 할까? mà tấm lòng của họ có sự bất an. 빨리 회개해야 돼. Và nếu mà chúng ta có phạm tội chúng ta hãy nhanh chóng chúng ta ăn năn. 자, 이 뭐예요? 자, 이거 읽어봅시다. 시작. Chúng ta cùng nhau đọc 2, 3. Và các sách thì mở ra, cũng có mở một quyển sách khác nữa là sách sự sống. Những kẻ bị chết xử đoán tùy công việc mình làm, cứ như lời đã biên trong những sách ấy. 무서워요, 무서워. 난 솔직히
이게 너무 무서워 이 말이. Thật sự tôi rất là sợ những lời này. 잘한 건 괜찮은데 잘못한 게 많아. Cái việc mình làm tốt thì không sao, nhưng mà cái việc mình làm sai rất là nhiều. 그렇죠? Đúng không ạ? 우리가 예수님 앞에서 바르게 살아야 돼. Và chúng ta phải đối diện với Chúa Giêsu và chúng ta phải 두 종류가 있어요. 또 맥살 잡고 싸우는 사람 있고 đây là cái hình ảnh mà cái người đó còn sống họ đối xử với những cái người 용서하고 기도해 주는 사람 있어요. là 용서하고 기도해 줘요. chúng ta phải cầu nguyện cho những người bắt bớ chúng ta. 돈 때문에 싸우고 Có thể là chúng ta sẽ cãi nhau vì tiền bạc. 말다툼하고 미워하고 말다툼하고 Mình ghen ghét lẫn nhau, mình đấu kỵ lẫn nhau. 하나님 앞에 다 고백해야 돼요. Và chúng ta phải bày tỏ những điều đó với trước Chúa hết. 무서워요. Rất là đáng sợ ạ. 무서워. 다 기록해. 지금도 여러분이 한 행동들을 다 지금 기록해 놓고 있어요, 하나님. Và bây giờ tất cả những việc 생명책에다가. làm của quý vị thì được chép trong sách sự sống hết. 무서워. 그러면 그리고 둘째 사망을 당하는 사람들은 여러분이 아니고 예수를 안 믿는 사람이 두 번째 죽는 거예요. Và cái việc mà cái người mà chết lần thứ hai không phải quý vị ở đây, nhưng mà những người không tin Chúa họ phải chịu cái chết thứ hai. 그것은 활활 불이 타오르는 지옥이에요, 지옥. Đó là gì? Đó là sự chết xong xuống hồ lửa đời đời. 생명책에 기록되지 않은 사람은 지옥 불에 들어가는. Kẻ nào không được biên vào sách sự sống đều bị ném xuống hồ lửa. 지옥에 가고 싶어요? 한번 보고 싶어요? Mọi người có muốn xuống hồ lửa không ạ? Muốn xuống địa ngục không ạ? 에이, 봐야 돼요. 그래도 한번. Mình phải đến 얼마나 무서운지를. mình phải biết được là nó đáng sợ như thế nào. 여기 지금 이 시간에 나갈 생각 마세요. 좀 이따 지옥 볼 거니까 무시무시한 지옥 불이 있어요. Một tí nữa là ông sẽ cho quý vị xem một cái video về địa ngục. Chúng ta sẽ biết được là một địa ngục là nơi như thế nào. 그러면 우리는 안 가요, 이곳에. Nhưng mà chúng ta sẽ không đến nơi 지금 này. 누가 갈 것 같아요? Nhưng mà ai sẽ đến nơi này ạ? 우리 부모님, Đó là cha mẹ chúng ta, 우리 친척, là gia đình chúng 내 ta, 가족, 자식 중에 한 dòng 사람. họ chúng ta, anh chị em 어떻게 chúng 할 ta. 거예요, 여기 가는데? Là những người không tin Chúa họ sẽ đến nơi này. 세상에. 이런 끔찍한 일을 활활 타오르는 유황불 속에 영원히 갇히게 되는. Đó là một cái nơi mà hồ lửa đời đời không hề tắt. 오늘 지옥을 봐야 돼요, 오늘. Chúng ta hôm nay phải biết địa ngục là như 여기가 thế nào. 얼마나 무서운 곳인지를 알아야 Chúng ta phải biết được cái nơi đó đáng sợ như thế nào. 그걸 알 때 여러분들은 친척, 형제 전도할 수 있어요. Để quý vị biết được địa ngục là nơi đáng sợ như thế nào thì quý vị mới có thể có động lực để quý vị truyền giáo cho gia đình, cho dòng họ chúng ta, anh chị em chúng ta. 제가 볼 때는 아직까지 이런 무서움을 못 느끼기 때문에 여러분들이 전도 안 하는 거예요, 사실. Và tôi nghĩ rằng khi mà quý vị chưa biết địa ngục nó đáng sợ thế nào thì chúng ta cũng chưa có đủ tấm lòng nóng cháy để chúng ta nói về Chúa cho gia đình chúng ta. 자, 지금부터 불을 끄시고 지옥에 한번 봐야 돼요, 이거. Và bây giờ chúng ta 실제로 이렇게 일어나고 있다는 거를 chúng ta bây giờ chúng ta tắt 보고 온 đèn 사람이 있어요, 보고 온 사람이. và chúng ta sẽ xem một cái đoạn video miêu tả về địa 자, ngục. 보기 싫어도 봅시다. 보기 싫어도 봐야 돼요. Cho dù chúng ta không thích xem cũng phải xem. 자, 우리는 걱정 없어요. chúng 우리 ta không 천국 가니까. 근데 내 형제 안 믿는 사람. chúng ta không cần phải sợ bởi vì chúng ta không đến nơi này, nhưng gia đình chúng ta, anh chị em chúng ta 지옥도 다 달라요. 지은 죄마다 다 달라요. và mỗi một người sẽ xuống địa ngục nó sẽ khác nhau. 좀 충격적이고 끔찍한 장면이 있는데 봐야 돼요. 눈 뜨고. Có thể chúng ta xem chúng ta sẽ bị sốc, chúng ta cảm thấy nó ghê gớm, nó kinh dị khủng, nhưng mà chúng ta phải xem. Drenched in tears and blood, stung and torn by swarms of wasps and worms, their screams piercing the air. Hell is divided into 9 circles. The deeper we descend, the heavier the sins, and the harsher the punishments become. Countless souls were swept into the air, tossed and hurled, colliding with one another, forever caught in the raging winds. But it was not the wind that drove them. It was their own desires. The stench struck my nose. A foul, suffocating rot. In the stagnant mire, the gluttonous writhed. Their bodies decayed. Their mouths defiled. Their
shrieked as they fled. But then, the beast turned its gaze upon me. Countless souls strained to push vast sacks of coin and heavy stones. The hoarders, who clung to wealth, and the wasters, who squandered it all. Round and round they circled, colliding with one another in endless strife. "Why hoard it all?" they cried. "Why waste it?" came the reply. Screamed, some tore at one another, and those who swallowed their fury in life now sank below the surface. Iron fortress rose before us. Upon its towers the Furies jeered, winged, serpent-wreathed, mocking our approach. This gate shall never open for the likes of you. Fear grew. Before me stretched a vast necropolis, a field of burning tombs. From within the molten coffins, the damned writhed in endless flame. Some clawed at their lids, desperate to escape, but unseen hands dragged them back. Here flows the boiling river of blood. Those who shed the blood of others in life are drowned within it now. Murderers, tyrants, plunderers, warmongers. The very blood they spilled has become their prison. Hunters patrol the banks, their arrows striking any soul that dares rise above the surface. Burns without end. Here are those who blasphemed against heaven, defied nature, and cursed the order of mankind. From the sky falls an endless rain of fire, while the ground scorches like molten glass. Yet even as he burned, one defiant soul raised his fist against the sky. And heaven answered. A thunderous firebolt struck, shattering his body to ash. Leaving the desert of fire behind, we came at last to the cliff's edge. Once sold flesh and led others to ruin, now run beneath the lash of demons. The whips crack like fire, scorching their backs and tearing their flesh. And, should they falter for even a moment, the blows fall twice as cruel. Those who once lured with false praise now writhe in pits of filth, choking on the stench of their own deceit. The flattery from their mouths has become the very mire that drowns them forever. Here lie the sellers of sacred office, their bodies thrust headfirst into fiery holes, their feet burning in unending flame. Those who sought to see the future now walk with heads twisted backward, their eyes fixed forever on the past. Tears stream down their spines. A lake of boiling pitch seethes in darkness. Here the corrupt are plunged beneath its surface, their bodies clawed and hooked by demons that circle like vultures. The weight of their greed and power has sunk them forever in this black and burning mire. On the ashen ground they stand, their skin charred black, their bodies torn with wounds. Serpents coil and slither through the pit, sinking fangs into every soul they touch. Bitten, the sinners collapse into ash, only to rise again. And lies, faces twist in agony, appearing for a moment in the blaze, then vanishing back into the fire, only to be sealed again, so they may be cut anew. The lips that once divided others now condemn themselves to endless. Around the well that led into the abyss, giants stood half buried, their massive bodies bound in chains of iron. Yet one remained unbound. Antaeus. Here lie the souls of traitors and betrayers, their bodies locked in ice, some buried to the waist, others to the very chin, their eyes the only thing left to 제가 이걸 만들었어요. 이게 자막 다 넣고. cái phần lời thì là mục sư tự đánh máy. 야, 딸을 끙끙 고생하면서 이걸 만들었어요. Mục sư rất là cực khổ để làm những cái phụ đề như vậy. 저 역시 힘들었어요. Thật sự rất là mệt mỏi ạ. 예.
왜냐하면 이걸 누가 지옥에 보고 온 걸 그대로 지금 해놓은 거예요. Và nhưng mà tại sao phải mục sư phải làm cái video này? Tại vì để cho chúng ta biết được cái địa ngục là nơi như thế nào. 우리는 심판대 앞에 쓸 거예요. 하나님 앞에 심판대 앞에. Tất cả chúng ta đều sẽ đứng trước tòa án của Chúa. 나는 구원받았는데 내 동생, 내 오빠, 내 엄마, 아버지 Mình thì được cứu rỗi rồi đó, nhưng mà cha, mẹ, anh chị em mình, 왜 전도 안 했어? tại sao mình không lại truyền giáo? 하나님이 심판하는. Những người đó sẽ bị sự phán xét của Chúa. 심각하게 생각하셔야 돼요. Chúng ta phải suy nghĩ điều này. 어차피 우리는 다 죽어요, 전부. Và tất cả chúng ta ai cũng sẽ phải chết. 만약에 천국 지옥이 없다면 여기 올 이유가 없어요. Và nếu như mà không có thiên đàng, không địa ngục thì tôi không có lý do gì phải đến đây hết. 저 나가서 돈 벌러 나갈 거예요. Tôi sẽ về đất nước của tôi kiếm tiền. 그렇죠? Đúng không ạ? 예, 분명히 있습니다. Nhưng mà nó 예. rõ ràng là nó có. 그러나 저와 여러분들은 정죄를 받지 않는 거예요, 이게 지금. À, 예수님 때문에. và chúng ta, ông mục sư và quý vị ở đây là không có bị xuống địa ngục, bởi vì sao? Chúng ta có Chúa Giêsu. 지옥 죽음에서 생명으로 옮겨가는 거예요. Chúng ta từ một cái nơi đáng lẽ là chúng ta sẽ ở địa ngục, mà chúng ta được qua cái nơi sáng láng là nơi sự sống. 거기서 예수님과 영원토록 Và chúng ta được ở cùng Chúa đời đời và hát ngợi khen Chúa, sống hạnh phúc. 예, 반드시 그렇게 돼. À, 자, 그런데 우리가 다른 어떤 이름보다 예수 이름 외에는 구원받을 수가 없어요. và không có danh nào khác ngoài danh Giêsu Christ là danh được cứu rỗi. 예수님, 잘생긴 예수님. 예. 그런데 우리가 아무리 옛날에 과거에 죄를 많이 졌어도 회개하면 돼요. Và cho dù trước đây quá khứ chúng ta có phạm tội nhiều cách mấy thì chúng ta ăn năn là được. 이사야 1장 18절에는 너희 죄가 진홍같이 붉을지라도 양털같이 이게 아주 그냥 죄를 많이 졌어도 예수님께서 우리를 회개하고 예수 믿으면 구원해 준다는 그런 말이에요. Và 다시 다시. 자, 양털같이 Và trong Ê-sai đoạn 1 câu 18 thì nói là dầu tội các ngươi như hồng điều sẽ trở nên trắng như tuyết, dầu đỏ như son sẽ trở nên trắng như lông chiên. 죄를 없애준다는 얘기예요. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là chúng ta được xóa khỏi tội lỗi, chúng ta không còn tội lỗi nữa. 이렇게 양털처럼. Giống như là lông con chiên. 자, 근데 마지막으로 제가 여러분들에게 부탁하고 싶은 게 있습니다. Và phần cuối cùng tôi muốn nói với quý vị một điều này. 저는 베트남에 온 지 한 10년 되는데 Tôi đã đến Việt Nam hơn 10 năm. 정말 베트남 사람들 너무 착하고 너무 그 정이 많아요. Và thực sự thì cái người Việt Nam rất là hiền lành cũng như rất là tốt. 어려운 사람 있으면 도와주려고 그러고. Người Việt Nam chúng ta thì hay giúp đỡ những người khó khăn. 교회를 안 다니고 예수를 안 믿어도 다 좋아요. cho dù không có người đó không đi nhà thờ, cho dù người đó không tin Chúa thì vẫn tốt. 그런데 베트남 전체를 가면 우상을 섬기고 있어요. Nhưng mà khi chúng ta nhìn toàn thể nước Việt Nam chúng ta là đất nước thờ thần tượng. 하나님이 제일 싫어하는 그 우상 숭배. Và cái điều mà Chúa ghét nhất đó là sự thờ thần tượng. 이걸 없애야 돼. Chúng ta phải không còn điều này nữa. 그래서 하나님도 십계명에 보면 너는 나 외에 다른 신들을 모시지 말라고 그랬어요. Và trong 10 điều răn của Chúa thì Chúa có là trước mặt ta ngươi chớ có thờ thần khác. 예, 뭐 우상을 만들지 말래요. Là ngươi chớ làm tượng chạm cho mình, tức là Chúa không cho chúng ta thờ thần tượng. 그럼 지금 나가 보면 다 우상으로 만들어놨어요. Nhưng mà chúng ta nhìn đất nước Việt Nam chúng ta đi là đất nước thờ thần tượng. 백화점마다 Mỗi nhà, rồi 시장에 mỗi cửa hàng, rồi đi 다 rồi, 있어요 이게. rồi nhà hàng, tất cả đều thờ thần tượng. 그런데 우상을 섬기는 후손들은 3대, 4대까지 아주 벌을 내리겠대요. Và những kẻ thờ thần tượng thì sẽ bị Chúa phạt là 3 đến 4 đời. 이렇게 이스라엘 백성들이 출애굽하면서 송아지 우상에다가 금으로 만들어서 우상 숭배했어요. Và đây là cái sự kiện mà dân Israel đã được Chúa cứu ra khỏi Egypto rồi, nhưng mà họ lại tạo nên con bò vàng và họ thờ con bò vàng. 죄 중에 가장 큰 죄는 우상을 섬기는 죄입니다. Và trong các tội lỗi thì cái tội lớn nhất đó là tội thờ thần tượng. 또
우리 베트남은 조상신에게 제사하죠. Và như Việt Nam chúng ta là một cái đất nước mà chúng ta rất là quan trọng về tổ tiên đúng không ạ? 그런데 성경은 뭐냐면 조상에게 제사를 지는 게 아니고 귀신에게 제사를 드린다고 말했어요. Nhưng mà Kinh Thánh bày tỏ là cái việc mà chúng ta cúng tế á, là cúng tế cho quỷ chứ không phải là cúng tế cho tổ tiên chúng ta đâu. 자, 저렇게 귀신에게 네. 사실은 네. Đó là Trở sự lại thật với- khi mà những cái đồ ăn mà chúng ta đem cúng lên là ma quỷ nó ăn. 귀신하고 절대로 하나님 믿으면서 귀신 섬기면서 할 수가 없어요, 우리는. Và chúng ta tuyệt đối rằng chúng ta không thể vừa tin Đức Chúa Trời mà chúng ta lại vừa thờ phượng ma quỷ nữa. 저렇게 베트남의 가정가정마다 예. Và đây là hình ảnh của gia đình Việt Nam chúng ta, mỗi gia đình chúng ta đều có cái bàn thờ gia tiên. 이 조상은 이미 죽어서 없어요. Và thực sự tổ tiên chúng ta là đã chết rồi. 결국은 귀신에게 제사. Nhưng mà cái việc chúng ta thờ này là thờ ma quỷ. 여러분 여기서 우상 숭배하는 것이 음행하는 자, 행실이 더러운 자, 탐욕을 부리는 자들이 우상 숭배하는 거 똑같아요. Và vì anh em phải biết rõ rằng kẻ gian dâm, ô uế, tham lam tức là kẻ thờ thần tượng, không một kẻ nào được dự phần kế nghiệp của nước Đấng Christ là bà Đức Chúa Trời. 이게 뭐예요, 이게? Đây là gì ạ? Hình ảnh gì ạ? Ngoại tình. Đây là gì ạ? Hình ảnh giới tình rồi. 행실이 더러워. 이런 사람 많이 봤죠? Mình thấy cái kênh này nhiều đúng không ạ? 이게 뭐예요? 탐욕. Người tham tiền. 야, 여러분 성경은요 먹는 게 더러운 게 아니고 배설하는 게 더러운 게 아니라 입에서 나오는 것이 더럽다고 말했어요. Và Kinh Thánh nói điều gì ạ? Kinh Thánh là chẳng phải điều chi vào miệng làm dơ dái người, nhưng điều chi ở miệng ra thì ấy là điều làm cho dơ 저 dái người 여러분들의 vậy. 입에서는 좋은 말이 나올 줄 믿습니다. 축복의 말. Và tôi xin chúc phước cho quý vị là mong miệng chúng ta sẽ nói những lời tốt, là những lời chúc phước. 자, 먹는 게 더러운 게 아니에요. 이렇게. Cái việc chúng ta ăn nó không làm chúng ta bị dơ dái. 자, 이게 Mọi người thấy hình ảnh này không ạ? 이 더러운 걸 보고 좋아하는 이 강아지. Đây là 예? cái đống phân mà con chó thấy là rất là thích. 지금은 없지만 옛날에 개들은 똥 많이 먹었어요. 어? Bây giờ thì chúng ta không thấy, chứ ngày xưa là chó thì nó ăn phân rất là nhiều, nó rất là thích. 자, 입에서 나오는 것이 더럽대요. 예수님은. Xong những điều bởi miệng mà ra là từ trong lòng, và từ trong những điều đó làm cho dơ dái người. 그게 뭐예요? 말이에요. 마음이고 말이에요. Đó là gì? Cái lời nói chúng ta nó thể hiện tấm lòng của chúng ta. 자, 악한 생각들은 어디서 나옵니까? 마음에서 생각에서 나와요. Và những cái ý tưởng ác á, thì nó từ đâu ra? Từ trong tấm lòng chúng ta mà ra. 살인, 간음, Những cái tội 음행, giết người, tà dâm, dâm dục, 도둑질, trộm 거짓 cướp, 증언, làm tiếng 비방. dối, lộng ngôn. 사람을 죽이고 Cái việc chúng ta muốn giết người. Ngoại tình, trộm 도둑질하고 cướp, 예? 거짓말. 거짓 nói 증언. dối. 피노키오 코가 같이. Giống như là cái hình ảnh là cái mũi nó dài ra. 비방하고. Vu khống hoặc là phỉ báng người khác. 자, 왜 이런 일들이 일어날까요? Và tại sao không có việc này ạ? 선악과를 먹어서. Bởi vì chúng ta ăn trái cây với thiện điều ác. 거기서부터 나오는 거예요. Và cái việc đó nó làm cho chúng ta như thế. 여러분 절대로 남 흉보거나 비방하면 안 돼요. Vì vậy với việc tuyệt đối chúng ta đừng có phỉ báng người khác, hoặc là chúng ta đừng phán xét người khác. 예, 우리 심판대 앞에 가서 다 얘기해야 돼요. 주님 앞에. Bởi vì sao? Bởi vì sau này chúng ta sẽ đứng trước tòa án của Chúa, chúng ta phải khai trình với Chúa hết tất cả. 그래서 예수님이 뭐라고 했어요? 원수까지 사랑하라 그랬어요. 원수. Và Chúa nói với chúng ta là gì? Hãy yêu kẻ thù của mình. 여러분들 원수가 어디 있어요? Và kẻ thù của quý vị là ở đâu ạ? 원수를 가서 사랑한다고 얘기해 주세요. Và nhớ là yêu kẻ thù của mình ạ. 이해했죠? Hiểu không ạ? 예. 자, 예. 하나님이 제일 슬퍼하는 우상. 자, 우상은 한국에도 참 많은데 특히 이 불교,
이거 하나 하고 마칠까 합니다. À. 자, Và cái việc mà thờ thần tượng á, đặc biệt là bên Hàn Quốc họ cũng thờ Phật rất là nhiều. 석가모니는 천국에 있을까요? 극락에 있을까요? 지옥에 있을까요? Vậy thì ông hỏi một câu là Phật Thích Ca á, ông sẽ ở thiên đàng hay ở địa ngục hay là ở vùng cực lạc? Ông sẽ ở đâu ạ? Chúc. 지옥에? 왜요? Tại sao ạ? 예수님 안 믿어서. 그게 아니고 그것도 있지만은 여기 스님이 직접 강의한 게 있어요. 그걸 À, 마치겠습니다. cái việc mà ông không tin Chúa thì chúng ta nói vậy, nhưng mà đây là một cái bài giảng của một nhà sư. 부처는 지옥에 있다. Là những người theo đạo Phật thì họ sẽ 마지막입니다. xuống địa 보고 ngục. 끝내도록 하겠습니다. 자, 우리가 우상 숭배하고 저 불교 다니는 사람한테 전도해야 될 네. 이유가 여기 있는 거예요. Và đây là cái lý do mà chúng ta phải truyền giáo cho những người theo thần tượng và những người họ theo đạo Phật. 예, 부처님은 항상 지옥에 계신다. 예, 우리는 흔히 생각하기를 부처님은 깨달으신 분이기 때문에 지옥이 아니라 아주 좋은 곳, 이런 곳에 계실 것이라고 이렇게 생각을 할 수가 있습니다. 부처님은 자비시기 때문에 그 자비의 마음은 바로 어디를 향해 있느냐? 중생들이 잘못해서 그 고통받는 그런 곳으로 가 있는 그 세계, 그것을 불교에서는 지옥이라 얘기를 했고, 그러한 지옥의 중생들을 제도하기 위해서 부처님은 지옥에 계신다, 이런 말씀을 하시는 것이죠. 예전에 어떤 사람이 수행을 많이 한 스님에게 가서 질문을 했어요. 도의 경지가 높은 선지식도 지옥에 갑니까? 이렇게 질문을 하니까 그 스님이 말씀하시기를, 내가 맨 처음에 지옥에 간다. 그 어떻게 스님께서는 잘못한 것도 없고 또 도가 높으신데 왜 지옥에 가시냐? 극락세계에 가셔야지. 그러니까 그 스님이 하시는 말씀이, 내가 지옥에 들어가지 않는다면 어떻게 당신을 만날 수 있겠습니까? 당신이 지옥에 갔는데 내가 어떻게 극락에서 있냐? 우리 모두는 지옥에 가야 되겠다. 이러한 불자로서의 자기 자신이 됐으면 좋겠다는 말씀을 드리고, 실제로 한국에서 불교 방송에서 스님이 한 얘기예요. Và đây là một cái chương trình, một cái bài giảng thực sự của một nhà sư bên Hàn Quốc, họ giảng như vậy. 우리가 한 게 아니에요. 기독교인들이 한 게 아니에요. 말한 Đây, 게. cái này nó không phải theo một cái tinh thần của Cơ Đốc giáo chúng ta. 실제로 지옥에 가 있대요. Nhưng mà cái bên nhà sư này họ nói là thực sự là những người đạo Phật họ sẽ xuống địa ngục. 왜? 거기 우상 숭배하는 사람들이 지옥에 있기 때문에 그 사람들을 위해서 석가모니가 지옥에 가 있다. Và cái lý do họ nói là tại sao mà Đức Phật cũng như là những cái người mà theo đạo Phật phải xuống địa ngục là gì? Bởi vì ở địa ngục đó có những người đáng thương, có những người tội lỗi và họ xuống địa ngục để cứu những người đó. 성경에 써 있는 게 아니고 그 사람들 불경에 써 있는 얘기예요. Và đó là không phải nội dung nói từ Kinh Thánh, nhưng mà họ nghĩ như vậy và họ nói như vậy. 자, 여러분들에게 부탁하고 싶은 것은 Và cái điều mà tôi muốn nhờ quý vị, 실제 지옥이 있기 때문에 많은 사람들이 거기를 가고 있기 때문에 여러분 가족과 형제들은 가지 못하도록 막아야 돼요. và bởi vì thực tế có địa ngục, vì vậy chúng ta phải ngăn cản những người thân chúng ta, những gia đình, những cái người trong gia đình chúng ta không cho họ xuống địa ngục, chúng ta phải cản. 그래서 어떻게 해서든지 교회로 오든지 아니면 목사님을 초빙해서 영접 기도, 영접시키고 죽기 직전이라도 예수님의 복음을 전해서 부끄러운 구원이라도 받을 수 있도록 네. 해주셔야 돼요. Và cho dù chúng ta phải đối diện với sự bắt bớ, cho dù chúng ta sẽ có sự đối diện với những cái sự phỉ báng của họ, nhưng chúng ta phải làm nhiều cách. Chúng ta tạo điều kiện, chúng ta có thể mời mục sư đến nhà, hoặc là chúng ta giới thiệu họ đến nhà thờ để chúng ta truyền giáo cho họ và để họ tin nhận Chúa, để không bị xuống địa ngục. 여러분들 형제, 여러분 친척들 우상 섬기고 있으면은 가서 우상을 깨라는 얘기가 아니고 정말 그들에게 가서 봉사하고 헌신해서 그들이
예수 믿는 사람이 이렇게 예수 믿는 사람이 축복받고 좋은 일을 하는구나. 그걸 보여주셔야 돼요. Và quý vị nếu mà trong vòng quý vị có anh chị em, có những người bà con dòng họ mà những người đó họ còn theo đạo Phật hay là họ thờ thần tượng thì chúng ta không thể đến nhà người ta đập Phật đập tượng của người ta được, nhưng mà chúng ta hãy bày tỏ một đời sống là một người tin nhận Chúa là một người được phước, một người được biến đổi, thì chúng ta hãy bày tỏ đời sống chúng ta để họ nhận biết và họ tin Chúa. 제일 불쌍한 사람이 있어요. Có hai loại người đáng thương. 예수 안 믿고 지옥 가는 사람이. Đó thứ nhất là gì? Là người không tin Chúa và người xuống địa ngục. 그보다 더 불쌍한 사람이 누굴까요? Và có một người còn đáng thương hơn người đó nữa là ai ạ? 그보다 더 불쌍한 사람. Cái người đáng thương hơn cái người mà không tin Chúa mà xuống địa ngục, còn người đáng thương hơn là ai ạ? 그 예수님 믿고 예수님 버리고. 그렇죠. 교회 다니면서 지옥 간 사람. Đó là người đi nhà thờ nhưng vẫn bị xuống địa ngục. 예. 교회 다니며 열심히 다녔다고 하는데 그래서 성경은 뭐라고 하냐면 주여 주여 하는 자마다 천국에 올라갈 것이 아니다 그렇게 말했어요. Một người rất là sốt sắng đi nhà thờ, rất là sốt sắng phục vụ Chúa, nhưng mà trong Kinh Thánh nói gì ạ? Không phải những ai lại Chúa là những người được lên thiên đàng đâu ạ. 그랬더니 그 사람이 그러는 거예요. 왜 저를 모른다고 하십니까? Và những người đó họ nói với Chúa, tại sao Chúa không biết con à? 저는 예수의 이름으로 귀신도 쫓아내고 Con đã nhân danh Chúa mà con trừ quỷ. 예수의 이름으로 복음도 전하고 성경 말씀도 Con đã nhân danh 가르쳤는데 Chúa mà con đã truyền giáo. 뭐 찬양도 하고 Và con đã hát thờ phượng Chúa. 열심히 봉사하고 했는데 con đã rất 왜 là 저를 chăm chỉ. 모른다고 하십니까? Con đã chăm chỉ phục vụ Chúa mà tại sao Chúa không biết con? 그럴 때 예수님이 불법을 행했다. Và lúc đó Chúa Giêsu trả lời thế nào? Hỡi kẻ làm gian ác. 예수님 뜻대로 하지 않은 것은 불법이에요. Và bởi vì sao? Bởi những kẻ đó gì? Họ không làm theo ý muốn của Chúa. 여기는 없어요. Ở đây là không có. Dạ, ở đây 그러나 là... 다른 교회 그런 사람들 많이 있어요. Nhưng mà ở ngoài kia rất là nhiều người giống như vậy. 교회 다니면서 이중적으로 사는 사람들, Có những 다르게 사는 người 사람들 vừa đi nhà thờ nhưng mà vừa thờ thần tượng. 있지요? Có đúng không ạ? 많지요? Nhiều đúng không ạ? 그 얘기를 하는 거예요. Đó là nói những người đó. 자, 우리 복음 전하고 Chúng ta 예수 truyền 바로 giáo. 믿고 바로 우리가 천국에 들어가는. Chúng ta truyền giáo, 영원히 chúng ta 거기 사는 nói về Chúa để họ tin Chúa và họ cũng được lên thiên đàng như chúng ta. 여러분들이 되시기를 예수님의 이름으로 부탁을 Và 드립니다. tôi sẽ hy vọng rằng cũng như là nhân danh Chúa để mà nguyện Chúa ban phước cho quý vị. 목사라고 해서 상급이 더 크고 여러분들하고 상급이 작고 그렇지 않아요. Không phải là mục sư sẽ được phần thưởng lớn và quý vị là phần thưởng nhỏ, không phải như vậy đâu ạ. 상관없어요. Nó không liên quan. 어떤 사람은 여러분들 중에 하나님 앞에 헌신하고 봉사한 사람들, 예수를 진실히 믿은 사람들은 상급이 클 수도 있어요. Và quý vị, nếu quý vị thực sự tin Chúa, thực sự thuộc về Chúa và quý vị thực sự vì danh của Chúa và quý vị gắng sức để mà truyền danh của Chúa thì quý vị thực sự phần thưởng rất là lớn ạ. 오히려 목사라는 직책이 무서울 때가 있어요. 어쨌든. Ngược lại, người đứng vị trí mục sư phải càng sợ hơn nữa, 더 조심해야 돼요. phải càng cẩn thận hơn nữa. 이해했죠? Hiểu không ạ? 자, 우리 옆 사람에게 다시 제발 지옥에는 가지 맙시다. 이러고. Bây giờ một lần nữa thì chúng ta sẽ nói với cái người bên cạnh chúng ta là xin đừng xuống địa ngục. 제발 지옥. 천국에서 만납시다. Chúng ta sẽ gặp nhau ở trên thiên đàng. 할렐루야. 아멘. Amen. 아멘. 감사합니다. 기도하겠습니다. Xin được cầu nguyện ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, 오늘 con cảm 부족한 tạ 종이 Cha. 하나님 말씀을 전했는데 천국과 지옥이 분명히 있습니다. Chúa ơi, ngày hôm nay chúng con được học lời của Chúa, chúng con biết rằng 우리는 rõ ràng là có thiên đàng và địa ngục. 우리는 죽고 난 이후에 심판대 앞에 섭니다. Và chúng con cũng biết rằng sau cái chết của chúng con thì đối diện với sự phán xét của Chúa. 심판대 앞에서 칭찬받는 우리가 되게 없어서 Và xin Chúa Ngài giúp chúng con đứng trước sự phán xét của Chúa, chúng con được lời khen của Ngài. 책망받고 정말로 잘못된 것들로 인해서 예수님한테 혼나는 일이 없도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ chúng con khi chúng con có những gì sai trái, khi chúng con có sự phán xét người khác, khi chúng con có làm điều gì Chúa mà không vui lòng, xin Chúa Ngài giúp chúng con nhận ra và xin Chúa huấn luyện chúng con, Chúa ơi. 아직도 내 형제 자매들이 우상을 섬기고 예수를 믿지 않은 사람들이 많이 있습니다. Và Chúa ơi, gia đình chúng con, trong anh chị em, trong dòng họ chúng con rất là nhiều người họ chưa biết Chúa, Chúa ơi. 이제 내가 전도할 겁니다. Và Chúa ơi, ngay giờ này chúng con sẽ đi truyền giáo. 자, 오늘 여러분들에게 예수 안 믿는 형제가 있으면 내가 빨리 전도해야 되겠다 하는 사람 손 살짝 들어주세요. Và quý vị ở đây, nếu mà quý vị đã quyết tâm rằng
chúng ta là sẽ truyền giáo cho gia đình chúng ta, những người anh người chị gia đình dòng họ chúng ta chỉ biết Chúa, và chúng ta có quyết tâm điều vậy thì hãy giơ tay lên. 아멘. 손 들었습니다. Mình hãy giơ tay 하나님이 lên. 보고 계십니다. 지금 Chúa đang nhìn thấy điều này. 여러분 이거는 약속입니다. 주님과 Và đây là cái lời hứa của quý vị với Chúa. 반드시 지키셔야 돼요. Và chúng ta phải nhất định phải giữ lấy lời hứa này. 왜냐하면 우리가 천국에 가서 심판 때 앞에 쓰면 반드시 주님이 그거 물어볼 거예요. 왜 전도 안 했냐? Bởi vì sao? Bởi vì khi chúng ta chết, chúng ta đứng trước tòa án của Chúa và nhất định Chúa sẽ hỏi chúng ta một câu rằng tại sao ngươi không truyền giáo? 내 왜 엄마와 아빠와 네 오빠와 여동생을 지옥에 보냈느냐? Và tại sao ngươi để gia đình của ngươi, anh chị em, ba mẹ ngươi xuống địa ngục? 하나님 이들의 손을 잡아주시고 붙들어 주시고 저들의 가족이 다 구원받게 하여 Và 주시옵소서. Chúa ơi, về đây chúng con xin được giơ tay và xin Chúa ngài hãy cứu toàn bộ gia đình chúng con, Chúa ơi. 모든 저주는 떠나갈지어다 예수 Và 이름으로. trong danh của Chúa Giêsu, mọi sự rủa xả hãy ra khỏi. 우상을 섬기고 하나님을 섬기지 않은 사람은 3, 4대 벌을 내린다고 했는데 Và Chúa ơi, xin giúp cuộc đời của mỗi chúng con và gia đình chúng con là những người đã từng thờ phượng thần tượng, và giờ đây chúng con sẽ quay trở lại thờ phượng Chúa, Chúa ơi. 빨리 우리 가족과 친척들이 우상을 버리고 예수님을 믿게 하여 주시옵소서. Và Chúa ơi, xin Chúa giúp gia đình chúng con nhanh chóng bỏ thần tượng và quay trở lại thờ phượng Chúa, Chúa ơi, và tin nhận Chúa, Chúa ơi. 오늘 여러분들이 손든 것을 예수님이 분명히 보고 생명책에다 기록해 놨을 거예요. Và việc ngày hôm nay mọi người kết ước với Chúa, Chúa đã thấy điều đó. 지금부터 오늘부터 그 영혼을 위해서 기도하고 Và ngay từ ngày hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu chúng ta cầu nguyện cho cuộc sự sống đời đời. 선물 사 갖고 가서 찾아가서 그들에게 복음을 전하세요. 예수를. Chúng ta sẽ tìm đến gia đình chúng ta truyền giáo phúc âm cho gia đình chúng ta. 감사합니다. 예수님의 이름으로 기도합니다. Cảm tạ ơn Chúa, chúng ta hiểu ý trong sự cầu nguyện. Trong danh Chúa Giêsu Christ. Amen. 아멘. 주님께 영광의 박수.